Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Thật nhanh quá, Nhất Nhất mà chúng ta nuôi đã 18 tuổi rồi. Đúng vậy, hôm nay là ngày trưởng thành của Nhất Nhất. Thịt sẽ là tươi ngon nhất. Ba ơi. Đây là bánh sinh nhật, làm gì có thịt chứ? Ba nói không phải bánh sinh nhật, mà là con đấy. Chúc mừng sinh nhật. Tôi đột ngột mở mắt, phát hiện mình đang ngồi trước bàn ăn. Chiếc bánh trên bàn vẫn còn đó. Ba mẹ đối diện đang nhìn tôi chăm chú. Tôi giật mình đứng dậy, cúi đầu nhìn chiếc tạp dề trước ngực, rồi đưa tay sờ vào. Mọi thứ đều nguyên vẹn. Chẳng lẽ tôi vừa mơ thấy ác mộng? Con làm sao thế? Mẹ ngẩng đầu nhìn tôi. À không, không có gì đâu. Con cũng chỉ là hơi mơ màng. Thật nhanh quá. Nhất Nhất mà chúng ta nuôi đã 18 tuổi rồi. Những lời mẹ vừa nói khiến tôi cảm thấy tê tái da đầu. Tôi ngẩng đầu lên nhìn. Mẹ mỉm cười đứng dậy, đưa tay ra định lấy con dao trên bàn. Tôi lập tức chộp lấy con dao, run rẩy nói: Để con cắt bánh. Để con cắt bánh nhé. Ba đột nhiên nuốt nước bọt mê mơn. Ngày trưởng thành của Nhất Nhất, thịt sẽ là tươi ngon nhất. Ba không thể chờ đợi để thưởng thức hương vị của nó. Ba há miệng ra, nước dãi chảy từ khóe miệng. Tôi đứng đó, cảm thấy rợn người. Tôi giơ cao con dao trong tay. Đối diện ba mẹ, tôi hét lớn: các người không phải ba mẹ tôi. Các người, rốt cuộc là ai? Nụ cười trên mặt mẹ đột nhiên trở nên cứng ngắc. Chết rồi, hình như nó phát hiện ra rồi. Ba cũng đứng lên, mặt lạnh tanh. Thật mất hứng quá. Nỗi sợ sẽ làm thịt trở nên chua. Nụ cười trên mặt mẹ đột nhiên trở lại tự nhiên. Nụ cười đó dường như càng trở nên rùng rợn. Con nói đúng. Chúng ta thực sự không phải ba mẹ của con. Chúng ta là chủ nhân thực sự của con. Cơ thể của ba bắt đầu run rẩy dữ dội. Khuôn mặt quen thuộc ấy bắt đầu méo mó. Làn da của ba theo đó nứt toác vì cơ thể đang phồng lên. Máu nhỏ giọt từ các vết nứt. Nhưng ba dường như không hề cảm thấy đau đớn. Thay vào đó là những tiếng cười kỳ dị vang lên. Cơ thể của ba dường như đang che giấu thứ gì đó kinh khủng. Thứ ấy bắt đầu lộ ra. Một lớp vỏ cứng dày bao phủ bề mặt da. Những mảng vảy lớn lộ ra từ bên dưới. Các xúc tu gai nhọn nhô ra từ phần bụng không ngừng vươn lên. Quái vật! Quái vật! Tôi kinh hãi thốt lên. Mẹ đã tiến sát đến trước mặt tôi. Bà ta đưa tay vuốt đầu tôi. Nỗi sợ trong lòng tôi lúc này hóa thành tiếng thét. Tiếng hét bật ra khỏi miệng. Tôi siết chặt con dao trong tay, dồn sức đâm mạnh về phía trước. Mũi dao trong tay tôi cắm trúng mục tiêu. Lưỡi dao rạch nát làn da của mẹ. Bên dưới làn da ấy là lớp vỏ đen giống như của ba. Ôi trời! Thật là một đứa con không biết nghe lời. Nụ cười trên mặt mẹ biến mất. Thay vào đó là một vẻ đáng sợ. Tôi đột nhiên cảm thấy bụng mình đau dữ dội. Đừng hòng chạy trốn. Những xúc tu đen từ miệng mẹ lao tới. Chúng đâm vào bụng tôi. Những xúc tu không ngừng quằn quại. Mùi máu tanh nồng lan khắp căn phòng. Nhưng khuôn mặt ba mẹ lại hiện lên vẻ thích thú. Họ mỉm cười tận hưởng. Thơm ngon quá. Ba bước tới. Ông há to miệng, hàm răng nhọn hoắt cắn vào đầu tôi. Tham lam hút lấy máu của tôi. Tôi chìm vào bóng tối với nỗi kinh hoàng tột độ. Anh Trân yêu anh Cường. Dưới bầu trời đầy sao. Một giai điệu nhẹ nhàng vang lên bên tai. Tôi giật mình tỉnh dậy và hét lên: không. Đừng mà. Âm thanh xung quanh đột ngột dừng lại. Mọi người trong phòng đều đồng loạt nhìn tôi. Tôi cúi đầu nhìn cơ thể mình. Vẫn còn nguyên vẹn, không hề bị thương. Ánh đèn trong phòng phản chiếu ánh sáng chói loa. Tôi nhắm chặt mắt,
rồi mở mắt ra để nhìn rõ hơn nơi mình đang ở. Đây là Queen K TV. Lâm Nhất, cậu sao vậy? Người ngồi cạnh tôi là bạn học của tôi. Nhưng rõ ràng tôi vừa ở nhà cơ mà. Khoan đã, đây chẳng phải là buổi tiệc hôm qua sao? Tôi vội vàng lấy điện thoại ra, ngày trên màn hình là ngày mùng 9 tháng 6. Tôi đã quay lại ngày hôm qua. Lâm Nhất, cậu rốt cuộc sao vậy? Bạn học bên cạnh nhận ra gương mặt tái nhợt của tôi. Lo lắng hỏi. Tôi đứng lên, đầu óc tôi rối bời, muốn tìm một nơi yên tĩnh để có thể suy nghĩ rõ ràng. À, tôi chợt nhớ ra có việc ở nhà. Tôi phải đi trước đây. Tôi lao nhanh ra khỏi cái tivi, lang thang vô định trên đường. Rõ ràng tôi đã chết, tại sao lại sống lại? Hơn nữa, tôi đã quay về quá khứ. Hai con quái vật đó đã bắt đầu giả dạng ba mẹ tôi từ khi nào? Ba mẹ thật sự của tôi bây giờ đang ở đâu? Tiếp theo tôi nên làm gì? Báo cảnh sát chăng? Tôi cảm thấy mình sắp phát điên. Không biết từ khi nào tôi đã đi đến trường học. Lâm Nhất, sao em lại ở đây? Không phải em đi hát với các bạn sao? Người đang đi tới là giáo viên chủ nhiệm của tôi, thầy Diêu. Cảm giác bất an trong lòng tôi dần dịu lại. Nhưng tôi không biết nên trả lời thế nào. Phải chăng em đã không làm tốt trong kỳ thi đại học? Không sao đâu, tương lai của em vẫn còn rất dài. Dạ, trong lòng tôi, thầy Diêu luôn rất tốt với học sinh. Vì vậy, tôi quyết định kể chuyện này cho thầy. Thầy Diêu, em đã gặp phải một chuyện rất đáng sợ. Thầy Diêu dường như nhận ra sự lo lắng trong tôi. Thầy bước tới trấn an. Đừng sợ, từ từ nói. Nhớ lại những gì đã xảy ra. Tôi không kiềm được mà bắt đầu run rẩy. Thầy ơi! Ba mẹ em, không phải. Họ không phải là con người. Thầy Diêu, họ là quái vật. Thầy Diêu khựng lại, kinh ngạc. Quái vật, em nói gì thế? Lâm Nhất à, chuyện này không thể đem ra đùa được đâu. Em không đùa đâu. Họ thực sự là quái vật. Em tận mắt nhìn thấy họ biến hình. Thầy Diêu ngẩng đầu lên, nhìn xung quanh một lượt để kiểm tra. Sau đó, thầy kéo tôi vào một góc khuất. Lâm Nhất, thầy tin em. Câu trả lời của thầy Diêu khiến tôi cảm động vô cùng. Tảng đá đè nặng trong lòng cuối cùng cũng được gỡ bỏ. Em còn nhớ quái vật mà em nhìn thấy trông như thế nào không? Tôi gật đầu. Chúng trông rất đáng sợ. Làn da giống như giả tạo. Chúng cứng đến mức da cũng không thể làm rách được. Bụng của chúng có những xúc tu đầy gai nhọn. Những gai đó rất sắc bén. À, còn nữa, chúng con. Tôi chưa kịp nói hết câu thì chợt nhận ra thầy Diêu trước mặt tôi bỗng trở nên kỳ lạ. Hình như thầy cao lớn và mập hơn rất nhiều. Ồ, quái vật mà em nói. Trông như thế này đúng không? Trên khuôn mặt thầy Diêu xuất hiện một nụ cười kỳ dị. Miệng thầy từ từ mở ra, cho đến khi khóe miệng rách toạc vẫn chưa dừng lại. Hàm răng sắc nhọn dần lộ ra. Kèm theo đó là một hơi thở kinh tởm. Bụng thầy bắt đầu co giật, rồi mọc ra những xúc tu đầy gai sắc nhọn lao tới. Đầu óc tôi hoàn toàn trống rỗng. Khi tôi định bỏ chạy, những xúc tu ghê tởm đó đã quấn chặt lấy tôi. Thầy Diêu càng tiến sát lại gần, miệng thầy há to, chuẩn bị cắn tôi. Reng, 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 tiếng chuông báo thức trên điện thoại đánh thức tôi. Tôi vội vàng bật dậy, phát hiện mình đang ngồi trên giường trong phòng ở nhà. Tôi không chết. Tôi nhanh chóng cầm lấy điện thoại. Vẫn là ngày mùng 9 tháng 6, nhưng lần này là sáng ngày mùng 9 tháng 6. Phải chăng mỗi khi bị giết, tôi sẽ quay ngược thời gian thêm một chút? Bỗng tiếng của mẹ vang lên ngoài cửa. Con ơi, mẹ ra ngoài một lát nhé. Bữa sáng để trên bàn, nhớ dậy ăn sớm. Giọng nói dịu dàng của mẹ khiến tôi bồi hồi. Ước gì tất cả chỉ là một giấc mơ. Nhưng ký ức rõ ràng trong đầu nhắc tôi rằng mọi thứ đều là thật. Tôi hít một hơi thật sâu, không ngừng tự nhủ phải bình tĩnh lại. Bình tĩnh nào? Tôi bắt đầu sắp xếp lại suy nghĩ. Trong những lần bị giết trước đây, con quái vật nói rằng vào ngày vừa trưởng thành, thịt của con người là ngon nhất. Điều đó có nghĩa là ai đủ 18 tuổi đều sẽ bị giết. Nói cách khác,
Bất kỳ ai đủ 18 tuổi và vẫn sống là quái vật. Nghĩ đến đây, Lâm Nhất mở điện thoại lên, nhìn vào nhóm lớp trong ứng dụng nhắn tin. Trong lớp, ngoài Lục Liên Hải đã 19 tuổi. Các bạn khác, phần lớn chưa đủ 18 tuổi. Nếu kể chuyện này cho họ, có lẽ sẽ nghĩ ra cách gì đó. Tôi lập nhóm mới, kéo tất cả các bạn trong lớp vào nhóm. Ngay lập tức có người nhắn, ê này, sao lại lập nhóm mới vậy? Lâm Nhất, cậu định làm gì? Ủa, sao không có Lục Liên Hải? Để tôi thêm cậu ấy vào nhé. Khoan đã, tôi vội vàng gửi tin. Mọi người, nghe tôi nói đã. Chuyện này tuyệt đối đừng kể cho ai khác. Kể cả ba mẹ các bạn, thầy cô và cả Lục Liên Hải nữa. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Sao lại thần bí thế? 10 giờ sáng, chúng ta tập trung tại nhà máy bỏ hoang sau núi. Tôi có chuyện muốn nói với các bạn. Nhớ đừng kể chuyện này cho bất kỳ ai khác. Tôi trèo ra khỏi giường. Sau khi chắc chắn mẹ đã rời đi, tôi bước ra khỏi phòng. Đúng lúc đó, điện thoại của tôi bỗng reo lên. Tôi giật bắn mình, nhìn vào màn hình. Đó là một số điện thoại lạ gọi đến. Tôi do dự một lúc, cuối cùng vẫn quyết định nghe máy. Một giọng nói thấp vang lên qua điện thoại. Đừng đi, trước khi tôi kịp nói gì, người ở đầu dây bên kia đã cúp máy. Tôi bối rối, muốn gọi lại để hỏi rõ, nhưng phát hiện số này không thể gọi được nữa. Tôi cũng không nghĩ nhiều, vội vàng chạy đến nhà máy sau núi. Lớp trưởng Cố Tử Kim tiến lại gần tôi. Lâm Nhất, cậu gọi chúng tôi đến đây, rốt cuộc là có chuyện gì quan trọng vậy? Tôi nhanh chóng điểm danh. Ngoài hai bạn đi du lịch với ba mẹ, chỉ còn ủy viên học tập Chu Khải chưa tới. Chu Khải nói rằng nhà có việc nên không thể đến. Một bạn đứng gần đó nói, Lâm Nhất à, đừng úp mở nữa, có chuyện gì thì nói mau đi. Nói xong để tôi còn về ngủ nữa chứ. Tôi nhìn quanh, cảm giác căng thẳng. Tôi liếc ra ngoài để kiểm tra. Chờ thêm chút nữa, vẫn còn một người chưa đến. Ai nữa thế? Kìa, người đó đang đến từ xa. Lục Liên Hải đang tiến về phía nhà máy bỏ hoang này. Điều tôi sắp nói, các bạn sẽ biết ngay thôi. Sắc mặt tôi trở nên cực kỳ nghiêm trọng. Cơ thể tôi thậm chí không ngừng run rẩy. Những gì sắp xảy ra tiếp theo có thể vượt ngoài sức tưởng tượng của các bạn. Hãy chuẩn bị tâm lý đi. Tôi nấp sau cánh cửa nhà máy. Ở đó có một sợi dây. Đó là sợi dây bẫy mà tôi đã chuẩn bị trước. Ôi trời, các bạn đều ở đây à? Giọng của Lục Liên Hải vang lên ngoài cửa. Tôi kéo mạnh sợi dây. Một hòn đá rơi từ trên cao xuống. Hòn đá đập vào đầu Lục Liên Hải, kèm theo một tiếng động nặng nề. Lục Liên Hải ngã xuống, bất động. Tiếng hét kinh hoàng vang lên trong đám đông. Lâm Nhất, cậu điên rồi sao? Cố Tử Kim nhíu mày, nhìn tôi không thể tin được. Tôi hét lớn để giải thích. Hắn không phải con người, hắn là quái vật. Tôi vừa hét lên, vừa nhặt một viên đá sắc nhọn trên đất. Tôi rạch vào da hắn. Nhìn đi, tôi sẽ chứng minh cho các bạn thấy. Tôi sẽ xé toạc lớp da của hắn ra. Nếu làm vậy, chúng ta sẽ thấy giáp trụ bên trong. Lại không có gì cả. Tôi vừa giết người. Cảnh tượng trước mắt khiến mọi người kinh hoàng. Họ bắt đầu chạy toán loạn. Tôi đứng sững tại chỗ, toàn thân không ngừng run rẩy. Lục Liên Hải nằm trên mặt đất rõ ràng không phải là quái vật. Bên dưới lớp da của hắn không có giáp trụ đen. Viên đá rơi khỏi tay tôi. Tôi ngồi sụp xuống đất, kiệt sức. Các bạn trong lớp bắt đầu bỏ chạy ra khỏi nhà máy. Chỉ còn lại một vài người cùng với Lục Liên Hải nằm dưới đất thoi thóp thở. Và lớp trưởng Cố Tử Kim. Tôi lẩm bẩm không ngừng, tôi không hiểu. Hắn rõ ràng đã 19 tuổi. Tại sao hắn không phải là quái vật? Ôi trời, bạn Lâm Nhất này, có vẻ bạn đã đoán sai rồi. Giọng nói của Cố Tử Kim vang lên bên tai tôi. Tôi ngẩng đầu lên nhìn, không biết từ lúc nào hắn đã tiến đến gần. Lâm Nhất, làm sao bạn nhận ra vậy? Cố Tử Kim hỏi với giọng chế giễu. Tôi ngẩng đầu lên, đôi mắt đầy sự tuyệt vọng. Bạn Lâm Nhất à, bạn đã phạm phải một sai lầm nghiêm trọng. Thời điểm sử dụng con người sẽ tùy thuộc vào sở thích của người sử dụng. Có người sẽ bị xử lý ngay sau khi sinh. Cũng có người sẽ đợi đến khi trưởng thành. À đúng rồi, bạn có muốn biết
Trong lớp chúng ta còn bao nhiêu người giống như bạn không? Những xúc tu quen thuộc từ bụng của Cố Tử Kim chui ra, quấn chặt lấy tôi. Cố Tử Kim thè lưỡi liếm mặt tôi. Hắn cười khoái trá và nói: thơm quá. Đúng là thịt con người vẫn là ngon nhất. Hắn há to miệng và cắn vào cổ tôi. Thị giác của tôi dần trở nên mờ mịt. Tôi biết rằng mình sắp chót lần nữa. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ở làng Mã Gia, có một người thợ đá rất thật thà, thường ra ngoài làm việc giúp cho mọi người, ban ngày làm việc. Hello Đông Môn, đừng quên đăng ký trở thành hội viên của kênh, like, comment ủng hộ. Mà yêu, chiều ta, làm việc xong lại đi bộ mười mấy dặm đường về nhà. Vì có quá nhiều việc, nên người thợ đá phải làm trong nhiều ngày. Trên đường về nhà, đi qua một ngôi làng. Mặc dù chỉ có vài chục hộ gia đình, nhưng vẫn chia thành làng lớn và làng nhỏ. Ở làng nhỏ chỉ có một hộ gia đình, cách rất xa các hộ khác. Đứng đó lẻ loi, bên trong có một ông lão và một bà lão sinh sống. Bởi vì thường xuyên đi ngang qua, nên dần dần đã quen thuộc. Mỗi lần thợ đá xong việc về nhà đều dừng chân ở đây, uống một bát trà do ông lão pha. Sau đó lại tiếp tục lên đường. Bỗng một hôm trong lúc đang làm việc thì sấm chớp ầm ầm, trời mưa tầm tã. Người thợ đá muốn đợi thêm chút nữa, trời tạnh mưa thì đi. Nhưng nhìn bầu trời này thì mưa không có dấu hiệu sẽ ngừng, nhưng lại sợ người nhà sẽ lo lắng nên đành phải bất chấp lên đường. Mưa càng lúc càng to, xung quanh tối đen như mực. Đường đi lại quanh co. Người thợ đá đi rất khó khăn. Cuối cùng cũng đến được làng nhỏ. Nhìn thấy ánh sáng mờ nhạt trước cửa sổ. Vì mưa quá lớn, nên người thợ đá muốn đi vào trú mưa một lát. Đợi mưa nhỏ một chút lại tiếp tục đi tiếp. Cánh cửa đang hé mở, nhưng gõ cửa lại không ai trả lời. Người thợ đá đành đẩy cửa đi vào, nhìn thấy bà lão đang ngồi cạnh bàn. Bà lão nhìn thấy thợ đá đi vào cũng không hề lên tiếng. Ông lão thì nằm trên giường duỗi chân ra, trên mặt đắp một tờ giấy trắng. Người thợ đá bàng hoàng, bởi vì theo phong tục của người dân địa phương, chỉ có người chết rồi mới đắp giấy trắng lên mặt. Nhưng bà lão cũng không nói gì. Anh ta cũng không tiện hỏi, liền châm một điếu thuốc lá, rồi ngồi trên băng ghế ở giữa phòng, tự hút thuốc. Bên ngoài nhà sấm chớp đùng đùng, trong nhà thì tĩnh lặng đến lạ thường. Đèn dầu nhỏ phát ra ánh sáng mờ ảo. Tờ giấy trắng trên mặt ông lão cũng bay phất lên theo từng cơn gió thổi đến. Cả căn phòng trông thật u ám. Đột nhiên một tiếng sấm lớn vang lên, tia sét chói lóa thắp sáng cả ngôi nhà. Lúc này, ông lão đang nằm trên giường đột nhiên ngồi dậy, nhìn thẳng vào mặt người thợ đá, sắc mặt xám xít, không có biểu cảm gì, nhìn thẳng chằm chằm vào anh ta. Cảm giác đầu tiên của người thợ đá, tiêu rồi. Chắc ông lão đã chết rồi. Mặc dù bà lão không nói với mình, nhưng thời tiết sấm sét thế này lại mang theo âm khí của ông lão. Thi thể ông lão đã thức tỉnh rồi. Nghe nói người vừa chết không lâu, nếu gặp phải thời tiết xấu, đặc biệt là thời tiết sấm sét như này, thi thể rất dễ thức tỉnh. Lúc này xác chết sẽ có một phần ý thức như người sống, có thể hoạt động nhưng không được linh hoạt, có cảm giác nhưng lại như không có cảm giác, còn bắt người và cắn người nữa. Cực kỳ đáng sợ. Người thợ đá quay sang tìm bà lão. Không biết từ khi nào đã không còn thấy bóng dáng bà lão. Người thợ đá chỉ cảm thấy lạnh sống lưng, mồ hôi nhễ nhại, sởn hết cả da gà. Ý nghĩ đầu tiên là phải chạy nhanh lên. Còn chưa đợi người thợ đá quay đầu ra cửa, thì ông lão đã bất ngờ nhảy đến trước cửa rồi, chặn trước mặt người thợ đá. Nhìn thấy phía trước không còn đường nào, người thợ đá xoay người chạy về hướng phòng ngủ. Trước đây, người thợ đá chưa bao giờ vào phòng của ông lão, cũng không quen thuộc những thứ trong phòng. Trong phòng lại không có gì cả, chỉ có một cái cối xoay gạo, chiếm diện tích lớn trong căn phòng. Người thợ đá không còn cách nào phải chạy vòng quanh cối đá với ông lão. Chạy được vài vòng thì người thợ đá nhìn thấy một cái cửa sổ gỗ, xem ra chỉ có thể thoát ra từ đây thôi. Vì thế, người thợ đá nhanh chóng đập vào cửa sổ vài cái, đập được một cái lỗ lớn trên cửa sổ. Người thợ đá cũng không quan tâm đến mưa lớn bên ngoài, một mạch nhảy ra khỏi nhà. Cũng thật kỳ lạ, ông lão cũng nhảy ra được từ cái lỗ đó, đập vỡ cả cửa sổ, rồi nhảy đuổi theo người thợ đá không tha. Người thợ đá chân trước chân sau, chạy một mạch về phía làng lớn, vừa chạy vừa kêu cứu.
Nhưng một đêm sấm chớp như này thì những người nông dân đã đi ngủ từ sớm. Làm gì có ai trả lời. Ông lão phía sau nhảy càng nhanh hơn. Đôi tay vươn về phía trước của ông lão cũng vài lần. Suýt chút nữa thì đã bắt được cơ thể của người thợ đá đành phải vừa chạy vừa rẽ sang hai bên. Bởi vì loại xác chết này di chuyển cũng không được linh hoạt lắm. Thật không dễ dàng gì mới chạy đến được bên cạnh làng lớn. Nhưng loại xác chết này chỉ có máu trong mực mới có thể áp chế được. Lúc đang vội thế này thì tìm đâu ra. Đúng lúc này thì người thợ đá nhìn thấy một cái cây bạch dương lớn ở trước làng, to hơn cả một con người. Trong lúc gấp gáp, người thợ đá khôn ngoan nhanh chóng chạy vài bước đến núp sau cái cây. Ông lão mặc kệ, bất chấp ba lần cắn cây bạch dương. Nhân cơ hội đó, người thợ đá nhanh chóng chạy vào làng lớn, rồi đến gõ cửa nhà của một hộ gia đình, nói có cường thi xuất hiện. Mọi người kinh hãi, lấy cuốc và gậy và một xô máu chó mực cùng nhau chạy đến ngoài làng. Từ xa xa, nhìn thấy ông lão vẫn đang gặm lấy cây bạch dương. Đã gặm được một mảng lớn, người thợ đá lẩm bẩm trong lòng, lỡ như ông lão gặm chúng mình, bây giờ em rằng mình đã chết từ lâu rồi. Mọi người đến gần, nhìn thấy đôi môi của ông lão sớm đã bị mài mòn, để lộ hai hàm răng trắng. Có lẽ ông lão cảm giác được mọi người đã đến. Ông lão buông cây bạch dương ra và nhào đến mọi người. Người đông càng có nhiều sức hơn, một bên dùng gậy, một bên dùng cuốc đối phó với ông lão. Người còn lại thì hất máu chó vào người ông lão. Máu chó mực đúng là có tác dụng thật. Ông lão la lên rồi ngã ngửa xuống đất. Mọi người vẫn không yên tâm, cứ đứng bên cạnh canh ông lão, cho đến khi gà gáy lần thứ 3 thì mới 7 tay 8 cẳng khiêng ông lão đưa đến làng nhỏ. Đến làng nhỏ, vừa nhìn thì mọi người đều kinh hãi. Không biết từ khi nào thì bà lão cũng đã chết rồi. Ăn mặc gọn gàng nằm trên chiếc giường đất. Mọi người không nỡ nhìn thấy thảm cảnh như thế này, liền đem hai xác chết này chôn cùng nhau. Mùng 7 tháng 7, năm tôi 12 tuổi, ông nội đột nhiên mắc một căn bệnh lạ, đã qua đời vào đêm hôm đó. Sau khi chôn cất ông nội thì lại xảy ra chuyện khiến cả làng xôn xao. Mọi chuyện bắt đầu từ đêm ông nội được chôn cất. Đêm đó mưa rất to. Trong làng có cậu bé Câm tên Nhị Cẩu, đột ngột chạy đến trước cửa nhà tôi, gõ cửa không ngừng. Thấy không có ai mở cửa, con lấy cả đầu mình để đập cửa. Đến khi tôi ra mở cửa thì giật hết cả mình, vội vàng bảo cậu ta vào nhà. Nhìn thấy vẻ mặt căng thẳng của cậu ấy, tôi mở miệng nói, đêm rồi, có phải cậu sợ sấm sét không? Nếu vậy thì tối nay cậu ngủ ở nhà tôi đi. Ngay lúc tôi vừa quay lưng qua, cậu ấy nắm lấy tay tôi, miệng khó khăn phát ra được hai chữ, mộ, mộ. Trong nháy mắt, tôi sợ hãi đẩy tay cậu ta ra. Bởi vì ở nông thôn người xưa thường nói, nếu một người câm đột nhiên mở miệng nói chuyện, không phải giả vờ, vậy thì chính là bị ma nhập rồi. Nghĩ đến đây, tôi liền lùi lại vài bước, mở miệng và hét lên, cô hồn dã quỷ từ đâu đến? Nhanh cút ra khỏi người cậu ta. Lúc này cậu bé Câm cũng hoang mang một chút, sau đó lại lắp bắp nói, mộ, mộ. Mộ của ông nội bị người khác đào lên. Lời nói của cậu bé Câm như sét đánh vào người tôi. Không thể quan tâm nhiều như vậy nữa. Tôi đi thẳng ra cửa và chạy về phía mộ ông nội. Khi đến mộ ông nội, mưa lớn cũng đã tạnh. Nhìn thấy cảnh tượng trước mắt, toàn thân tôi run rẩy. Mộ của ông nội đúng là đã bị người ta đào lên. Nắp quan tài cũng đã mở ra, còn bên trong quan tài thì đầy nước. Nước tràn ngập cả thi thể của ông nội. Trên mặt thì chảy ra những dòng máu đỏ thẫm. Tôi chết lặng. Ông nội giống như bị chúng ta vậy. Tôi run rẩy đi đến trước quan tài, đưa tay vào trong tìm kiếm. Chẳng mấy chốc đã chạm vào được một thứ gì đó rất cứng. Lấy lên xem thì ra là một cái kéo. Trong chốc lát, sắc mặt tôi trở nên vô cùng nặng nề, bởi vì cây kéo có hai lưỡi. Tục ngữ nói có thể cắt đứt được âm dương. Theo phong thủy trong tang lễ thì đây là vật có sát khí cực kỳ nặng, cho nên để kéo trong quan tài sẽ thu hút sấm sét đến. Nghĩ tới đây thì tôi lại không nhịn được nữa, lên tiếng mắng. Rốt cuộc là ai làm ra chuyện này? Ông đây nhất định phải tìm cho ra mày. Mộ của ông nội bị người khác đào lên rồi, và tôi đã tìm thấy một cái kéo màu đỏ trong quan tài. Lúc này, đột nhiên tôi nghĩ đến, theo phong thủy trong tang lễ có một cách rất thâm độc, chính là đặt 4 cây kéo vào 4 góc của quan tài. Như vậy thì người nằm trong quan tài sẽ tuyệt hộ đường con cái. Cách này được gọi là thiên lôi tuyệt hộ sát.
Nói đến đây, tôi vội vàng mò mẫm trong quan tài. Cuối cùng cũng thấy được 3 cái kéo giống như vậy. Trong nháy mắt, tôi lại phát hiện tay của tôi không biết đã bị chảy từ khi nào. Máu đã dính lên cây kéo rồi. Một luồng sát khí theo miệng vết thương đã đi vào trong cơ thể tôi. Một cơn đau dữ dội khiến tôi phải hét lên. Sau đó tôi ngất đi. Khi tôi tỉnh lại thì trời cũng đã sáng rồi. Lúc này tôi phát hiện vết máu trên mặt ông nội đã biến mất rồi. Sắc mặt cũng đã bình thường hơn trước. Chắc hẳn thiên lôi tuyệt hộ sát đã mất hiệu lực. Tôi vất vả lôi thi thể của ông nội ra khỏi vũng nước, lại tìm một miếng vải đắp lên mặt ông nội. Ngay lúc này, bỗng nhiên tôi phát hiện trên nắm đất bên cạnh có vài tàn thuốc lá. Loại thuốc lá này không mua được ở thị trấn. Hình như là chú mang từ Quảng Đông về. Chẳng lẽ người đào mộ ông nội là chú sao? Ông nội chỉ có 2 người con trai. Sau khi bố tôi mất thì chú tôi và ông nội cãi nhau. Tôi trở thành đứa cháu duy nhất trong nhà. Nghĩ đến đây tôi lắc đầu. Chú có hận ông nội đến mấy thì chắc cũng không đến mức dùng thiên lôi tuyệt hộ sát đem mạng mình tính vào trong đó đâu. Việc cấp bách trước mắt là đến nhờ trưởng làng giúp di rời mộ cho ông nội. Lúc này tôi liền đứng dậy chạy đến nhà trưởng làng. Khi đến nhà trưởng làng thì phía sau tôi có hơn 10 con chó. Những chú chó trước đây rất quen thuộc với tôi, nhưng bây giờ lại sủa không ngừng. Trưởng làng nghe thấy tiếng động liền đi đến hỏi, cháu à, cháu có chuyện gì vậy? Ta nghẹn ngào nói, ông trưởng làng, mộ của ông nội cháu bị đào lên rồi. Trưởng làng cũng giật mình hoảng hốt, sau đó nói to, cái gì? Là tên trời đánh nào dám đào mộ của Tần Ngũ gia? Ta lắc đầu nói, bây giờ vẫn chưa rõ, nhưng phải hoàn thành di rời mộ trước 12 giờ trưa, nếu không sẽ rất rắc rối. Sau đó tôi lại nghĩ đến việc gì đó, liền nói, ông trưởng làng, hôm nay là ngày 16 tháng 7, tuổi rồng và tuổi rắn không thích hợp rời mộ. Ông gọi người tuổi lợn và tuổi hổ mang theo một ít vôi đến mộ trước. Cháu đi gọi chú của cháu đến. Trưởng làng gật đầu. Sau đó tôi vội vã đi đến nhà chú. Lúc này mặt trời cũng đã mọc rồi. Thời gian không còn nhiều nữa. Mộ của ông nội bị đào lên rồi. Tàn thuốc trên mặt đất khiến tôi nghi ngờ chuyện này là do chú tôi làm. Lúc này tôi đang vội vã đến nhà chú tôi. Đến nhà chú thì phát hiện ông ấy đang nhàn nhã ngồi hút thuốc lá. Trực tiếp lấy tàn thuốc tìm thấy ở mộ ném trước mặt ông ấy. Lúc này sắc mặt chú tôi trở nên nghiêm túc hơn, mở miệng nói, cháu có ý gì? Tôi nhìn mặt của chú rồi nói, mộ của ông nội bị người ta đào lên rồi, cháu muốn chú đi rời mộ cho ông nội. Nếu chú không đi, cháu sẽ lấy tàn thuốc này giao cho trưởng làng. Nói xong, tôi thấy sắc mặt của chú càng khó coi hơn. Không đợi ông ấy trả lời, tôi liền quay người đi ra ngoài. Trên đường, tôi chạy nhanh như bay để về nhà. Trên bàn cúng của ông nội khi còn sống, tôi lấy một thanh kiếm gỗ, gạo nếp và những thứ khác để đề phòng bất trắc. Vừa đi ra cửa đã gặp được đám người của trưởng làng. Trưởng làng chỉ vào người bên cạnh rồi nói, cháu à, đã tìm được người cho cháu rồi này. Đây là đại tráng tuổi lợn, còn đây là hổ tử tuổi hổ. Sau đó lại nhìn tôi, thở dài một hơi, nói, chắc hẳn chú cháu sẽ đến mà phải không? Lời nói rơi xuống, tôi liền thấy chú tôi mặc một chiếc áo ba lỗ, cầm điếu thuốc đang đi tới. Tôi lắc đầu, tạm biệt trưởng làng, rồi dẫn 3 người họ đi đến mộ ông nội. Vừa đến mộ thì tôi phát hiện một con mèo đen đang ngồi trên xác ông nội. Mèo đen dẫm lên xác chết không phải là điềm lành. Tôi vội vàng giơ chân đá con mèo đen đi. Ngay khi tôi vừa mở tấm vải trắng trên mặt ông nội ra thì thấy mặt ông nội đã biến thành màu than đen, đôi mắt màu đỏ, thậm chí trong miệng còn mọc ra 2 cái răng nanh. Mấy người chúng tôi nhìn thấy cảnh tượng này vô cùng sợ hãi. Sau đó tôi cứng rắn gọi bọn họ đến, vất vả khiêng quan tài ra ngoài, rồi lại rắc vôi vào bên trong. Sau khi làm xong những việc này, tôi bảo chú tôi khiêng xác ông nội đặt lại vào trong quan tài. Sau khi đóng nắp quan tài, 4 người chúng tôi khiêng quan tài đi tìm một mảnh đất khác cách đó không xa, rồi chôn ông nội xuống. Sau khi đã hoàn tất mọi việc, chú tôi sốt ruột lên tiếng, xong hết chưa? Xong rồi, có thể đi được rồi phải không? Lúc này tôi nói với mấy người họ, anh Hồ Tử, anh Đại Tráng, hôm nay mấy anh vất vả rồi, các anh đi theo chú tôi về đi. Tối nay tôi muốn ở lại canh giữ mộ ông nội.
Sau khi nhìn bọn họ rời đi, tôi nhanh chóng lấy gạo nếp ra rắc lên trên quan tài, hy vọng có thể áp chế được thi thể bất thường của ông nội. Tôi tự nói với chính mình. Chẳng mấy chốc thì trời cũng đã tối. Ngay lúc tôi sắp ngủ thiếp đi, một âm thanh chói tai phát ra từ bên trong quan tài. Trong lúc chỉ một mình tôi đang canh mộ cho ông nội, trong quan tài đột nhiên phát ra tiếng động mạnh. Tôi sợ đến mức cầm lấy thanh kiếm gỗ, rồi nhìn chằm chằm vào quan tài. Trong khi tôi vô cùng sợ hãi, thì một tiếng đập mạnh, nắp quan tài đột nhiên bay lên. Trong phút chốc, thi thể của ông nội từ từ ngồi dậy. Ông ơi, tôi nghẹn ngào, khẽ gọi. Lúc này, ông nội đột nhiên quay đầu lại nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi chợt nhận ra, bây giờ ông nội đã hoàn toàn biến thành thây ma. Tôi nhớ trước khi mất, ông nội từng nói với tôi, cách tốt nhất để đối phó với cương thi là dùng lửa đốt. Nhưng ngay khi tôi chuẩn bị đứng dậy, bỗng nhiên ông nội đứng dậy. Sau đó, nhảy đi và biến mất dần từ xa. Tôi vội chạy về phía ông nội đã biến mất và đuổi theo ông nội. Rất lâu sau đó, ông nội cũng đã dừng lại trước một hang động, rồi lại biến mất trước mặt tôi. Tôi cắn răng, cũng đi theo ông vào trong hang động. Vừa vào hang, tôi cảm thấy có một cơn gió lạnh thổi vào mặt mình. Tôi không khỏi rùng mình. Lúc này tôi lại phát hiện, toàn bộ hang động này mang âm khí vô cùng lạnh lẽo, hình dạng tổng thể giống như một cái đầu chó. Hơn nữa, miệng chó lại hướng về phía đông, khéo léo đoạt lấy ánh sáng của mặt trăng và mặt trời, hấp thụ tinh hoa của đất trời, là một trong 4 nơi tốt nhất để nuôi thi dưỡng thể. Lúc này tôi mới hiểu được mục đích mà ông nội đến đây là gì. Sau đó, tôi lại đi sâu vào hang. Vô thức, tôi đã đến được một căn phòng đá lớn. Cả một căn phòng đá chỉ có một chiếc quan tài màu đỏ thẫm. Xung quanh quan tài tỏa ra một luồng âm khí cực mạnh. Tôi nín thở từ từ đi đến bên cạnh quan tài. Trong chốc lát, tôi chết lặng người. Người nằm trong quan tài không phải là ông nội, mà là một cô gái xinh đẹp khoảng 17-18 tuổi, đang mặc một chiếc váy trắng. Tôi thử gọi vài tiếng, nhưng cô gái này giống như đang ngủ, không có phản ứng gì cả. Ngay lúc tôi vừa đưa tay chạm vào người cô ấy, một luồng khí lạnh đến thấu xương xông thẳng vào cơ thể tôi. Lúc này, tôi chợt nhận ra, thi thể của cô gái này đang được hang động đầu chó này nuôi dưỡng. Nếu cô ta tỉnh lại, chắc chắn sẽ cực kỳ đáng sợ. Trong phút chốc, có một ý tưởng hiện lên trong đầu tôi. Thiêu đốt cô ta khi tôi chuẩn bị ra tay. Đột nhiên, có một lực rất lớn hất văng tôi ra ngoài. Tôi ngẩng đầu lên, nhìn thấy người đẩy tôi lại chính là ông nội đã biến mất rất lâu của tôi. Thi thể của ông nội tôi đang nhảy đến gần tôi. Lúc này tôi nhìn thấy đôi bàn tay của ông nội đã mọc ra móng tay màu đỏ như máu. Khi tôi đang tưởng rằng mọi chuyện sắp không ổn rồi, thì xuất hiện một luồng ánh sáng trắng bao trùm lên cơ thể ông nội, và tôi nhân lúc này gắng nhịn cơn đau rồi đứng dậy. Rưng rưng nước mắt, dùng cây kiếm gỗ đâm thẳng vào tim ông nội. Trong nháy mắt, cơ thể ông nội run rẩy dữ dội, sau đó ngã mạnh xuống đất. Nhìn ông nội đang nằm trên đất, tôi thở phào nhẹ nhõm. Nhưng trong chốc lát, một tiếng cười lại vang lên từ phía sau tôi. Tôi quay đầu lại, thì nhìn thấy thi thể của cô gái nằm trong quan tài, không biết đã đứng sau lưng tôi từ khi nào nữa. Đúng lúc tôi giơ thanh kiếm ra chuẩn bị liều mạng, thì thiên lôi tuyệt hộ sát trong cơ thể tôi đột nhiên bộc phát. Sau đó, tôi dần mất đi ý thức. Không biết đã qua bao lâu, thì một cơn đau dữ dội đánh thức tôi dậy. Lúc này, tôi cảm thấy toàn thân lạnh buốt, và thi thể của cô gái đó đang đè lên người tôi, hút lấy máu của tôi. Ngay lập tức tôi sợ hãi hét lên. Dường như thi thể này đã phát hiện ra tôi đang rất khó chịu, liền đứng dậy, nghiêng đầu cười khúc khích với tôi. Tình huống trước mắt khiến tôi mơ hồ. Thi thể cô gái này có vẻ không thông minh lắm. Lúc này, tôi không thể nghĩ nhiều như vậy. Ngay lúc tôi định mang thi thể của ông nội ra ngoài, thì cô gái này kéo lấy tôi, rồi dùng ngón tay chỉ vào quan tài bên cạnh. Tôi tò mò đi đến bên cạnh quan tài. Lúc này tôi phát hiện trên quan tài có khắc một dòng chữ: tôi tên Bạch Nhược Hàm, bị Tần Viêm phong ấn ở đây. Tự biết bản thân không còn nhiều thời gian, ý thức sẽ bị mất dần. Tôi xin lập lời thề, nếu ai giúp tôi giết được Tần Viêm, thì thi thể của tôi sẽ nhận người đó là chủ, không bao giờ phản bội. Tần Viêm chính là tên của ông nội tôi. Thì ra là ông nội đã phong ấn thi thể của cô gái này tại đây. Vừa rồi tôi đã dùng thanh kiếm gỗ đâm vào người ông nội. Cô gái này đã lầm tưởng tôi đã giúp cô ấy báo thù.
cho nên đã hút máu của tôi để lập khế ước. Nhưng tại sao ông nội lại giết cô ta? Còn phong ấn cô ấy ở đây chứ? Lúc này tôi lại nhìn thấy bên cạnh có một cuốn sách cổ. Hóa ra là cuốn bí mật phong thủy tần gia của ông nội khi còn sống. Lúc này trong đầu tôi hiện ra rất nhiều câu hỏi. Thi thể của ông nội dẫn tôi đến hang động. Thi thể cô gái này nhận chủ, lại nhận được cuốn bí mật phong thủy tần gia. Dường như tất cả mọi chuyện đã được sắp xếp trước vậy. Nhưng rốt cuộc là ai ở phía sau đang thao túng? Lúc này tôi không thể quan tâm nhiều như vậy, ôm thi thể ông nội quay lại ngôi mộ. Sau khi chôn cất ông nội, thì tôi đưa Bạch Nhược Hàm đi xuống núi. Tôi phát hiện một thi thể nữ đang bị phong ấn trong hang động. Tình cờ, cô gái này lại nhận lầm tôi là chủ và đã đi theo tôi về làng. Nhưng khi vừa về đến cửa nhà, thì tôi nhìn thấy trưởng làng cùng một vài dân làng đang bao vây nhà tôi. Tôi thắc mắc nên đi đến trước hỏi ông trưởng làng: mọi người đang làm gì vậy? Lúc này trưởng làng nghiêm túc nói với tôi: Tiểu Phi, chú của cháu nói khi cháu rời mộ đã trúng thiên lôi tuyệt hộ sát. Cháu còn dám về làng sao? Cháu muốn mọi người đều tuyệt hậu sao? Nghe thấy vậy, ngay lập tức tôi đã hiểu ra chuyện này chắc là chú đứng phía sau thao túng. Nhưng tôi lại không hiểu rốt cuộc là chú đang tính toán cái gì. Thấy tôi không trả lời, lúc này trưởng làng ôn hòa nói: Tiểu Phi à, bây giờ mọi người chỉ có thể cầu xin cháu mau rời khỏi làng. Tôi nhìn trưởng làng, thở dài một hơi rồi nói: ông ơi, lời nguyền này chỉ ảnh hưởng đến cháu thôi, không có gây hại gì cho mọi người. Không đợi tôi nói xong, một người bên cạnh ngắt lời tôi nói láo: cậu nói không hại thì là không hại à? Sau này, ông đây không có con thì cậu có chịu trách nhiệm được không? Nói xong, anh ta giơ cái cuốc trong tay lên định đánh tôi. Trong nháy mắt, cả người anh ta bay hẳn ra ngoài. Lúc này, Bạch Nhược Hàm nghiêm túc nhìn chằm chằm vào mọi người. Tôi nhanh chóng giơ tay ra hiệu cho cô ấy dừng tay. Nhìn trưởng làng với vẻ mặt bất lực nói: mọi người thật sự hiểu lầm cháu rồi. Nếu mọi người thực sự không tin cháu, vậy cháu đi là được rồi. Nói xong, tôi liền dẫn Bạch Nhược Hàm đi ra khỏi làng. Nhưng trên đường đi thì tôi không còn nhìn thấy bóng dáng của cậu bé Câm nữa. Trước mắt thì tôi không còn nơi nào để đi nữa, đành phải quay lại sau núi, nơi đã chôn cất ông nội. Chúng tôi đã tìm thấy một căn nhà nhỏ bỏ hoang, tạm thời ổn định rồi. Lúc này, lòng tôi đầy sự nghi ngờ. Thế trong lòng, chắc chắn phải làm sáng tỏ mọi chuyện. Vì vậy tôi lấy ra quyển bí mật phong thủy tần gia. Cuốn sách này chứa đựng các loại phong thủy, bói toán, bùa chú, nội công và võ thuật. Sau đó tôi đắm chìm trong việc học. Cứ như vậy thấm thoát đã qua 5 năm. Tôi đã thuộc lòng tất cả nội dung trong quyển sách này. Còn Bạch Nhược Hàm đã có thể mở miệng nói một vài chữ đơn giản rồi. Ngay lúc này, mặt cô bỗng nhiên trở nên nghiêm túc, nói: có người ngoài cửa. Sau đó, tôi liền đi ra ngoài cửa. Giây tiếp theo, tôi chết lặng. Nhìn thấy trước mắt là một người đàn ông trung niên râu ráy, bẩn thỉu, mà người này lại là người chú đã nhiều năm không gặp của tôi. Người chú 5 năm không gặp, đột nhiên lại xuất hiện trước cửa. Nhìn thấy tôi ngạc nhiên, chú liền nói: thằng nhóc này sao lại trốn ở nơi quỷ quái này, làm ta tìm mãi không ra. Nói xong, chú nghiêng đầu nhìn thấy Bạch Nhược Hàm sau lưng tôi. Lúc này, trên mặt ông ta lại có biểu cảm rất kỳ lạ. Tôi liền nhìn chằm chằm ông ta với vẻ mặt nghiêm túc. Trong tay tôi tụ lại một tia sét, trầm giọng hỏi: ông hại tôi không có nhà để về, bây giờ còn đến tìm tôi làm gì? Chú khoác tay nói: đừng hiểu lầm, chú là chú ruột của cháu, lần này đến là để thăm cháu. Lúc này, chú ngậm ngừng một chút rồi tiếp tục nói: chú biết cháu có thành kiến với chú. Trước đây, đúng là chú đã làm ra một số chuyện tồi tệ, nhưng bây giờ tuổi cũng đã lớn rồi, mới biết người thân là quan trọng nhất. Nói tới đây, bỗng nhiên chú nắm lấy tay tôi, vui mừng nói: chú luôn coi cháu như con ruột. Cháu không thể tha thứ cho chú sao? Nghe được lời của chú, tôi cảm thấy trong lòng có chút ấm áp. Sau đó mở miệng nói: chú ơi, cháu không trách chú. Cháu nghĩ chắc ông nội cũng sẽ không trách chú đâu. Chúng ta vào nhà nói đi. Nói xong chúng tôi cùng đi vào nhà. Vừa ngồi xuống, chú liền lấy ra một bình rượu và nói với tôi: hôm nay hai chú cháu ta gạt bỏ ân oán lúc trước, không say không về. Ngày mai chú đưa cháu đi khám phá thành thị. Sau đó tôi và chú không biết đã uống bao nhiêu ly.
Dần dần thì tôi đã bất tỉnh nhân sự. Khi tôi thức dậy, đã không còn thấy bóng dáng của chú nữa. Ngay cả Bạch Nhược Hàm luôn ở bên cạnh tôi cũng đã biến mất. Lúc này tôi phát hiện trên bàn có một tờ giấy. Đột nhiên toàn thân run rẩy, nhìn thấy trên đó viết: thằng nhóc thối, cô bạn gái của mày cũng không tệ đó, coi như mày biếu cho chú mày đi. Xem xong, tôi mới hiểu ra là chú luôn lừa tôi. Mục tiêu của ông ta là Bạch Nhược Hàm. Lúc này, tôi như phát điên chạy ra ngoài. Đi mấy ngày mấy đêm, cuối cùng cũng tìm được nhà của chú. Tôi vội vàng gõ cửa. Vài phút sau, một người phụ nữ mở cửa. Lúc này, tôi mở miệng nói: tôi đến tìm chú tôi. Cô đây chắc là vợ chú phải không? Nghe tôi nói tìm chú, người phụ nữ trước mắt lập tức trở nên nghiêm túc, nhẹ nhàng mở miệng nói: vào đi. Sau đó, tôi đi vào. Nhưng giây tiếp theo, người phụ nữ liền mắng: thằng nhóc này, cố tình đến chọc tức bà đây đúng không? Chú của mày chết cách đây 2 năm rồi. Mày muốn tìm ông ta thì xuống dưới mà tìm. Lời nói này khiến tôi choáng váng. Nhưng khoảnh khắc tiếp theo, tôi lại đơ người ra. Nhìn thấy trên bàn có một lệnh bài. Trên lệnh bài viết: bài vị của chồng quá cố, Tần Nghị. Người chú cách đây vài ngày còn tìm tôi uống rượu, vậy mà đã mất vào 2 năm trước rồi. Nhìn linh vị của chú trước mắt, thím đã nói với tôi, chú tôi đã qua đời trong tai nạn xe vào 2 năm trước rồi. Tôi ngơ người đi ra khỏi nhà của chú. Mộ của ông nội bị đào lên, Bạch Nhược Hàm cũng bị bắt đi rồi. Tất cả việc này đều có liên quan đến chú. Cái chết của chú tôi chắc chắn không đơn giản như vậy. Trong khi tôi đang suy nghĩ, một giọng nói trầm thấp hỏi: cậu là cháu của Tần Ngũ Gia phải không? Chủ nhân nhà chúng tôi xin mời. Tôi hoang mang đi theo người đàn ông trước mặt, đi đến một căn biệt thự. Lúc này, một người đàn ông trung niên hơn 30 tuổi, nói: không hổ danh là cháu trai của Tần Ngũ Gia. Nhân tài, nhưng không ngờ cậu còn trẻ như vậy. Tôi thắc mắc hỏi: ông biết ông nội tôi à? Tìm tôi có việc gì sao? Người đàn ông mở miệng giải thích: tôi tên Đồng Chí Thành. 10 năm trước, con gái tôi Đồng Du Nhã mắc phải một căn bệnh lạ. Ông nội cậu Tần Ngũ Gia đã ra tay giúp đỡ tôi một lần. Nhưng gần đây nghe nói Tần Ngũ Gia đã qua đời. Đúng lúc căn bệnh của Du Nhã lại bộc phát trở lại. Cho nên, mời cậu đến giúp tôi xem thử. Nghe thấy vậy, tôi mở miệng nói: nếu đã là việc ông nội chưa hoàn thành, tôi cũng phải có trách nhiệm. Đưa tôi đi gặp cô Đồng đi. Sau đó, đồng chí Thành dẫn tôi vào một phòng ngủ. Nhìn thấy một cô gái đang nằm trên giường, tay chân đều bị trói lại, cơ thể không ngừng vặn vẹo. Quan trọng nhất là đôi mắt của cô ấy, trong nhãn cầu chỉ còn lại tròng trắng. Rõ ràng là đang bị những thứ dơ bẩn chiếm lấy thân thể. Lúc này tôi hít một hơi thật sâu, giơ tay lên. Tôi đã học được âm lôi chỉ trong quyển bí mật phong thủy Tần gia. Đang chuẩn bị đánh vào cơ thể của Đồng Du Nhã, thì cơ thể cô ấy đột nhiên không còn nhúc nhích nữa. Sau đó, bỗng nhiên nhìn tôi, nở một nụ cười quỷ quái, rồi nói: tôi khuyên ngươi đừng lo chuyện bao đồng, mà lại tự hại chính mình. Tôi hừ một tiếng, sau đó giơ tay đánh ra dương lôi chỉ. Sau đó giơ tay lên, âm dương hợp nhất. Một năng lượng khủng khiếp đang phát ra. Lúc này, Đồng Du Nhã lớn tiếng hét lên: ngươi thật sự muốn chống lại ta sao? Đúng là tìm đường chết. Tôi hừ một tiếng, rồi nói: ta muốn xem rốt cuộc ngươi có bao nhiêu trọng lượng. Trong nháy mắt, hợp lôi chỉ đánh mạnh vào ngực của Đồng Du Nhã. Một tiếng hét đau đớn vang lên. Cơ thể của Đồng Du Nhã bắt đầu run rẩy. Một lát sau, sắc mặt của cô ấy đã trở lại bình thường. Nhưng lúc này, bụng của cô ấy đột nhiên xuất hiện một hình bóng giống như em bé. Nói to với tôi: được lắm. Người đợi đó, sau đó hoàn toàn biến mất. Trong bụng cô gái bỗng nhiên hiện ra một bóng hình của em bé, sau đó biến mất. Lúc này, đồng chí Thành bên cạnh vội vàng hỏi: cậu Tần, con gái tôi không sao chứ? Tôi lấy ra một bùa hộ mệnh, đặt bên cạnh Đồng Du Nhã, rồi nói: tạm thời thì không sao rồi. Nhưng vừa rồi ông cũng đã nghe nó nói rồi đó. Nó bảo tôi đợi đó, chứng tỏ nó vẫn sẽ quay lại thôi. Nghe tôi nói, đồng chí Thành kích động nói: cậu Tần à, cậu nhất định phải giúp tôi. Mấy ngày này, phiền cậu ở lại nhà tôi có được không? Tôi gật đầu đồng ý.
Sau đó đồng chí Thành dẫn tôi đến một phòng khách. Nói, hôm nay cậu vất vả rồi. Cậu nghỉ ngơi một đêm đi. Lúc này, tôi nói, không vất vả. Nhưng đây cũng là lần đầu tiên tôi ra tay như vậy. Chỉ hơi kiệt sức một chút. Nói xong, tôi lấy ra hộp sữa Vượng Tử luôn mang theo bên mình, rồi một hơi uống hết. Đồng chí Thành cười, rồi nói, thì ra, cậu thích cái này à? Ngày mai, tôi bảo quản gia mua vài thùng về đây. Ta khoát tay nói, không cần phiền phức. Nghe tôi nói, đồng chí Thành cười rồi đi ra khỏi phòng. Nhưng ngay khi tôi chuẩn bị đi ngủ, đột nhiên một tiếng cười rùng rợn của trẻ con vang lên sau lưng tôi. Tôi xoay người, nhìn thấy một cô bé trên người mặc một chiếc yếm màu đỏ. Trên người nó phát ra một sự oán hận. Một đôi mắt màu đỏ máu cứ nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi sợ đến mức run lẩy bẩy. Theo bản năng, trong tay tích tụ trầm giọng nói, người thật sự dám xuất hiện. Xem ra, lúc này đánh chưa đủ đau. Dường như đứa trẻ không hề sợ hãi, ngược lại còn đe dọa tôi, nhóc con. Đừng lo chuyện bao đồng nữa. Lập tức rời khỏi nhà họ Đồng đi, ta có thể tha mạng cho ngươi. Tôi cười lạnh một tiếng, rồi nói, chuyện này ta chắc chắn phải lo rồi. Có bản lĩnh gì thì cứ thể hiện ra đi. Trong lúc căng thẳng, đột nhiên có tiếng bước chân đi đến. Tôi thấy Đồng Du Nhã đi vào. Và cô ấy nhìn thấy đứa trẻ trước mặt, cũng sợ hãi run lẩy bẩy. Lúc này, đứa bé nhìn Đồng Du Nhã rồi cười quỷ dị. Sau đó biến mất. Lúc này, tôi nghi ngờ quay sang Đồng Du Nhã hỏi, cô Đồng, có phải cô đã từng phá thai? Một vong nhi đã dọa cho tôi và Đồng Du Nhã hoảng sợ. Ngay sau khi vong nhi đó biến mất, tôi nhìn Đồng Du Nhã hỏi, cô Đồng, có phải cô từng phá thai phải không? Đồng Du Nhã nghiêm túc lắc đầu. Lúc này tôi nghi ngờ nói, vong nhi là những đứa trẻ chưa được sinh ra thì đã bị phá bỏ. Chúng nó chỉ nảy sinh oán giận với những người mẹ đã giết chúng nó thôi. Cô nói cô chưa từng phá thai, mà vong nhi này lại có mục đích rõ ràng như vậy. Đằng sau nhất định có người đang thao túng. Nghe được lời tôi nói, Đồng Du Nhã rơi vào trầm tư. Dường như đang nghĩ, rốt cuộc là ai đang muốn hại cô ấy. Lúc này tôi cười, rồi nói, không cần nghĩ nhiều vậy đâu. Bắt được vong nhi đó, thì tôi sẽ có cách tìm ra người đứng sau. Nói xong, tôi đưa tay ra không trung múa loạn xạ. Sau đó, một lá bùa màu tím xuất hiện. Sau đó biến mất trong cơ thể của Đồng Du Nhã. Đồng Du Nhã thốt lên, anh làm cái gì vậy? Tôi nói, đây là bùa hộ mệnh Ngũ Lôi. Vào thời khắc quan trọng có thể bảo vệ cô. Ngay khi tôi vừa nói dứt lời, một tiếng sấm bất ngờ vang lên. Sau đó, có tiếng mưa bên ngoài vang lên. Sắc mặt tôi trầm xuống, nói với Đồng Du Nhã, không ổn. Mau đi theo tôi. Sau đó chúng tôi đến một bãi đất trống. Cách một lớp sương mù, nhìn thấy vong nhi kia đang lơ lửng giữa không trung, dường như đang hấp thụ âm khí xung quanh. Tôi giơ tay đánh ra dương lôi chỉ, nhưng bị vong nhi kia cản lại. Trong nháy mắt, sương mù bốn phía nhanh chóng bị nó hấp thụ vào cơ thể. Lúc này, mưa cũng đã tạnh. Vong nhi kia cũng đã xuất hiện trở lại. Âm khí trên người nó càng mạnh hơn. Nó nhìn chúng tôi cười quỷ dị. Sau đó một tia chớp xuất hiện trước mặt tôi. Nói, nhóc con, hôm nay sẽ tiễn người đi gặp Phật tổ. Không đợi nó nói xong, tôi giơ tay đánh ra hợp đôi chỉ. Nhưng vong nhi đó lại dễ dàng né được. Sắc mặt tôi trầm xuống, trong lòng nghĩ, không ổn rồi, không tung chiếu thức mạnh hơn thì căn bản không thể đánh lại nó. Sau đó ta niệm khẩu quyết, Thái thượng lão quân phân tam thanh. Đại nhật Như Lai định tam hồn, thiên địa. Dầm một tiếng, tôi bị vong nhi đó dùng một chưởng đánh rơi xuống đất. Vong nhi còn cười nhạo, dài dòng. Sau đó, nó nhìn sang Đồng Du Nhã. Khuôn mặt hung dữ bay về phía cô ấy. Sau khi vong nhi hấp thụ âm khí xung quanh, càng trở nên mạnh hơn, nó dùng một chưởng đánh tôi rơi xuống đất. Sau đó, từ từ bay đến Đồng Du Nhã. Nhìn thấy cảnh này, tôi nhanh chóng đứng dậy. Vào khoảnh khắc tiếp theo, tôi nghĩ tới lá bùa hộ thân Ngũ Lôi đã đặt vào cơ thể Đồng Du Nhã trước đó. Tôi cười lên rồi lùi lại vài bước. Đúng thật là trong khoảnh khắc vong nhi chạm vào cơ thể của Đồng Du Nhã, thì cơ thể cô ấy phát ra một dòng điện. Tiếp đó là vài tia sét màu tím đánh mạnh vào người vong nhi. Vong nhi buộc phải bay ra khỏi. Âm khí trên người nó đã bị hao tổn. Hơn nữa linh hồn của nó cũng trở nên mờ nhạt hơn.
Lúc này, tôi trầm giọng nói, nhóc con nhà ngươi, con không ngoan ngoãn đầu hàng đi. Không sợ hồn bay phách tán sao? Ngay lúc này, đồng chí Thành nghe thấy có tiếng động liền đi đến. Vong Nhi thấy vậy liền cười. Trong nháy mắt đã bay vào cơ thể của đồng chí Thành. Tôi đơ người. Trong lòng nghĩ, không ổn. Lúc này đồng chí Thành với vẻ mặt dữ tợn đẩy tôi ngã xuống đất. Sau đó bóp cổ tôi, giận dữ hét lên, chết đi cho ông. Lúc này, tôi sợ đến mức không thở được. Một chút sức lực cũng không còn. Khi tôi cảm thấy tuyệt vọng, Đồng Du Nhã ném một hòn đá, đập vào đầu đồng chí Thành. Và tôi cũng nắm lấy cơ hội, cắn lưỡi, phun một ngụm máu lên ấn đường của đồng chí Thành. Ngay lập tức, một làn khói đen bốc lên từ trán ông ta. Đồng chí Thành ôm đầu không ngừng la hét. Lúc này tôi đứng dậy, một đòn hợp lôi chỉ giáng lên người ông ta. Khoảnh khắc tiếp theo, cơ thể Vong Nhi đã bị tôi ép ra ngoài. Nó hung hăng nhìn tôi, sau đó bay đi mất. Lúc này tôi nhìn sang Đồng Du Nhã, nói chăm sóc cha cô cho tốt. Sau đó đuổi theo về phía Vong Nhi đã biến mất. Rất nhanh sau đó, tôi đã đi theo Vong Nhi đến trước một hang động. Một lúc sau, Vong Nhi đã bay vào hang động. Trong động phát ra một giọng nói mà tôi vô cùng quen thuộc và oán hận. Thất bại rồi à? Nuôi dưỡng ngươi còn có tác dụng gì nữa? Tôi tức giận đi vào trong hang. Khoảnh khắc tiếp theo, tôi thật sự đã nhìn thấy chú tôi. Bên cạnh ông ta còn có vài chiếc quan tài. Nhìn thấy tôi đã đến, vẻ mặt bình tĩnh nói tên nhóc này, cuối cùng cũng đến rồi à? Lúc này tôi giận dữ nói, tất cả chuyện này đúng thật là do ông bày ra. Ông đưa Bạch Nhược Hàm đi đâu rồi? Tại sao lại đào mộ ông nội? Chú hừ một tiếng, rồi nói, đào mộ ông nội mày sao? Tao không làm nổi chuyện này. Tôi tìm thấy chú ở trong hang động. Ông ta nói mộ ông nội không phải do ông ta đào lên. Nhìn thấy tôi có vẻ kinh ngạc, ông ta tiếp tục nói, 8 năm trước, ông nội mày đại chiến với Thi Vương. Mặc dù Thi Vương bị đánh bại, nhưng cuối cùng ông ta cũng mắc căn bệnh lạ. Để chữa bệnh cho bản thân, ông ta đem Bạch Nhược Hàm luyện thành một thi thể mang tính âm hàn cực mạnh. Đáng hận hơn là ông ta vì muốn thi thể này nhanh chóng thức tỉnh, không ngờ lại đánh vào lòng tốt của mày. Lúc này tôi bất ngờ nhìn chú. Rất lâu sau mới mở miệng hỏi, không phải ông nói đã chết rồi sao? Sao ông ấy có thể hại tôi được? Chú hừ một tiếng, nói, đừng nghĩ. Ông nội mày tốt quá. Năm đó, ông ta muốn bản thân hồi phục, lại lấy tao ra làm thí nghiệm. Cuối cùng, tao và ông nội mày đã cắt đứt quan hệ. Sau đó ông già đó đã đoán được tâm lý của mày. Ông ta cố ý giả chết, rồi tự đào mộ mình lên. Cuối cùng, dụ mày đến hang động chỗ đã giấu Bạch Nhược Hàm. Nhưng ông ta không ngờ đến, Bạch Nhược Hàm lại nhận mày là chủ. Cuối cùng, chính ông ta cũng đã chết dưới tay mày. Nghe đến đây, tôi chết lặng đi. Sau đó, tôi khóc, rồi nói là tôi đã giết ông nội sao? Chú thản nhiên nói, mày không cần phải tự trách. Ông nội mày vốn dĩ cũng không còn sống được bao lâu. Nhưng mày đã giúp tao một việc lớn đấy. Ngay lập tức tôi đã tỉnh lại. Chú ở đằng sau cũng đã làm ra không ít chuyện xấu. Tôi nhìn chằm chằm vào ông ta, trầm giọng nói, rốt cuộc ông đang có âm mưu gì? Vong Nhi ở nhà Đồng Du Nhã sao lại ở chỗ ông? Chú cười lớn một trận, vội gì chứ? Để chú từ từ giải thích cho mày. Hôm đó, sau khi mày đâm ông nội mày, thì tao đã hấp thụ hết công lực của ông nội mày. Sau đó lại biết được những chuyện này. Nhưng điều làm tao bất ngờ là ông nội mày làm như vậy không chỉ chữa bệnh cho bản thân, mà ông ta còn muốn tích đủ công lực 1000 năm, sau đó thống trị tam giới. Đáng tiếc là ông ta không làm được. Bây giờ nhiệm vụ này sẽ do tao đảm nhận. Người tình nhỏ bé của mày, Đồng Du Nhã cũng mang thể chất âm hàn. Bây giờ hiểu tại sao tao lại đưa Vong Nhi đến đó chưa? Tôi tức giận nhìn chú, nói, chuyện của ông tôi không muốn nhúng tay. Giao Bạch Nhược Hàm ra đây. Sau này cũng đừng quấy rầy Đồng Du Nhã. Tôi có thể cân nhắc, tha cho ông. Lúc này chú lại cười lớn. Ông ấy thản nhiên nói, chỉ dựa vào những thứ nhỏ nhặt mày học được từ quyển bí mật phong thủy Tần gia mà cũng dám nói tha cho tao sao? Nể mặt mày là cháu ruột của tao. Tao không làm khó mày. Bạch Nhược Hàm đang ở trước mặt mày, tự đi lấy đi. Ông ta vừa nói xong thì trong nháy mắt, bùm, nắp quan tài bên cạnh ông ta đều nổ tung. Tôi nhìn thấy vài cô gái trẻ đang nằm trong quan tài, và Bạch Nhược Hàm cũng ở trong đó. Lúc này ông ta trầm giọng nói, người ta thường nói âm và dương không thể thiếu một trong hai. Mày đến đúng lúc.
giúp chú một tay. Không đợi tôi nói, ông ta đánh thẳng một chưởng. Lúc này, giữa không trung xuất hiện một cái bùa bát quái. Trong nháy mắt, đã hấp thụ công lực của các thi thể nằm trong quan tài. Khoảnh khắc tiếp theo, một luồng năng lượng đã thoát ra khỏi người tôi. Tất cả năng lượng đều đổ bộ vào cơ thể của chú tôi. Toàn thân ông ta tỏa ra khí tức nồng nặc. Mắt cũng đỏ lên. Cuối cùng biến mất tại chỗ. Lúc này tôi cũng không còn hơi thở, rồi ngã ra mặt đất. Tôi và Tiểu Phương đã đến một miền núi xa xôi để ngao du. Đêm đó chúng tôi đã đi qua một khu rừng vắng vẻ. Đột nhiên một bóng người màu đen nhanh chóng lướt qua người tôi. Chớp mắt đã biến mất trước mặt chúng tôi. Tôi hoảng hốt nhìn Tiểu Phương nói, vừa nãy hình như có thứ gì đó đi ngang qua. Tiểu Phương suy nghĩ một lát, rồi nói với tôi, đúng thật là có gì đó. Nhưng cụ thể là gì tôi cũng không nhìn rõ. Cẩn thận một chút, tôi cứ cảm thấy khu rừng này có gì đó kỳ lạ. Cái bóng vừa nãy, 8 phần là thứ gì đó không sạch sẽ rồi. Muốn dụ chúng ta đi theo nó. Tiểu Phương nghiêm túc nói xong. Tôi cũng gật đầu. Gần đây đã trải qua rất nhiều điều kỳ lạ. Khả năng chịu đựng của tôi cũng tăng lên không ít. Chúng tôi tiếp tục đi về hướng ngôi làng. Sau một thời gian, đột nhiên Tiểu Phương gọi tôi, Tiểu Phi. Anh có cảm thấy chúng ta đang đi vòng quanh tại chỗ không? Tôi cũng không chắc chắn, nhìn lại xung quanh. Lúc này tôi nhớ lại những lời ông tôi nói với tôi khi còn nhỏ. Đi đêm không được nói lung tung, sẽ bị ma ám, có thể bị ma dắt. Cả đêm cũng không ra ngoài được. Bây giờ, khu rừng trước mắt rất giống với tình huống mà ông nội đã nói đến. Nghĩ đến đây, tôi liền run rẩy. Mở miệng nói, lẽ nào chúng ta đã gặp phải ma dắt? Lúc này, Tiểu Phương nghiêm túc nói, cẩn thận một chút. Tốt nhất anh nên đi theo tôi. Ngay khi Tiểu Phương vừa nói xong, một trận sương mù dày đặc ập đến, bao phủ cả người chúng tôi. Lúc này, tôi mơ hồ nghe thấy một tiếng khua chiên búa trống. Trong lòng cảm thấy sợ hãi. Mà lúc này sương mù dày đặc cũng từ từ tan ra. Ngay sau đó trước mắt chúng tôi xuất hiện một vùng đất rộng lớn. Một sân khấu được dựng trên mảnh đất đó. Trên sân khấu có mấy người mặc trang phục hí kịch, đang hát một vở kịch. Bên dưới sân khấu là một đám đông. Trong đêm khuya này, ở đây thật là náo nhiệt. Tôi thở phào nhẹ nhõm, vui vẻ kéo Tiểu Phương đến phía trước. Lúc này tôi thấy có rất nhiều người đang xem kịch. Có cả nam lẫn nữ, có già có trẻ. Ăn mặc, sửa soạn cũng vô cùng kỳ lạ. Có cổ đại cũng có hiện tại. Nhìn trái nhìn phải không có ai tôi mà tôi quen. Ngay khi tôi đang vui vẻ, đột nhiên có một bàn tay đặt lên vai tôi. Cả người tôi sợ hãi. Ngay lúc này, có một giọng nói lạnh lùng bên tai tôi. Hí, hí, hí. Đây không phải là cháu trai của nhà ông Lý sao? Ông cậu dạo này có khỏe không? Nghe vậy, tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Nhìn lại phía sau. Trong chốc lát, tôi đờ người ra. Người trước mắt này không phải chính là Vương đại gia trong làng sao? Vương đại gia đã bệnh chết từ 2 năm trước rồi. Ngôi mộ cũng là ông nội tôi chọn giúp. Người này đã chết hơn 2 năm rồi, sao lại xuất hiện ở đây? Ta nghi ngờ mở miệng hỏi, Vương đại gia, không phải anh chết rồi sao? Sao lại ở đây xem kịch được? Lúc này Vương đại gia lại không trả lời tôi, đá thẳng vào mông tôi, liên tục bảo tôi rời đi nhanh chóng. Lúc này tôi cũng mở miệng nói, tại sao lại muốn tôi đi? Tôi vẫn còn muốn xem kịch. Tôi vừa cất giọng, Vương đại gia cảnh giác nhìn bốn phía. Sau đó áp sát gần tai tôi, thì thầm nói, đêm nay là đại thọ của bà Thường. Sân khấu kịch này là mời đến để hát cho những người họ xem đó. Các cậu không được xem, mau đi ngay. Ngay khi Vương đại gia vừa nói xong, đột nhiên một bà lão đầu bạc trắng với vẻ mặt kỳ lạ đi đến. Bà lão cười nói, một vị khách lạ đến à, thật hiếm hoi.
Tối nay ở lại xem kịch đi. Cũng đừng đi nữa. Tôi bị bà lão đột nhiên xuất hiện này dọa cho sợ hãi, đứng đờ người ra. Lúc này Vương đại gia vội vàng nói, bà Thường, thằng nhóc này là cháu tôi. Ba để cậu ta quay về đi. Lúc này bà Thường nghe được lời của Vương đại gia, cũng là thở dài nói, đúng là một chàng trai trẻ. Nếu đã là cháu trai của cậu, vậy thì cứ để nó về đi. Nhưng cô gái nhỏ bên cạnh đây phải ở lại xem kịch với bà. Nghe vậy, sắc mặt tôi trầm xuống, trong lòng không nhịn được mà run rẩy. Chúng tôi đã gặp phải toàn thứ dơ bẩn. Lúc này tôi cũng giả vờ bình tĩnh mở miệng nói, bà Thường, chúng cháu còn có việc phải đi trước. Lần này không thể cùng bà xem kịch rồi. Vương đại gia bên cạnh cũng mở miệng nói, hãy để bọn họ quay về đi. Trong khoảnh khắc, giọng nói của Vương đại gia rơi xuống. Tôi thấy bà Thường trực tiếp ra tay đánh mạnh vào người anh ta. Để thằng nhóc này đi là đã nể mặt cậu lắm rồi. Nếu cậu còn nhiều lời, ta cũng sẽ ăn luôn cả cậu. Sau khi giọng nói âm trầm của bà lão rơi xuống, giọng nói của Tiểu Phương vang lên bên tai tôi. Thái thượng tinh đài, ứng biến vô đình, khu tà phó mị, bảo mệnh hộ thân, lệnh trừ tà, đi. Sau khi Tiểu Phương nói xong khẩu quyết, thì một tiếng động lớn vang lên, một luồng sấm sét đánh thẳng xuống, trực tiếp đánh vào sân khấu kịch trước mắt. Bà cụ trước mắt cũng bị đánh bay ra ngoài. Đến khi sấm sét tan biến, tôi nhìn thấy sân khấu trước mắt và những người xem kịch, tất cả đều biến mất. Còn bà Thường và cái bóng của Vương đại gia cũng trở nên mờ nhạt. Lúc này, tiếng nói của bà Thường cất lên, các ngươi dám làm hỏng chuyện lớn của ta, ta không thể tha cho các ngươi. Nói xong thì liền biến mất. Lúc này chúng tôi chuẩn bị lên trước hỏi Vương đại gia lai lịch của bà Thường này, nhưng một bóng đen lại lặng lẽ xuất hiện sau lưng Tiểu Phương, trong nháy mắt đã đưa Tiểu Phương đi mất. Lúc này Vương đại gia khó khăn nói, mau đến làng phía trước tìm Lâm sư phụ. Nói xong liền biến mất tại chỗ. Tôi đi về hướng mà Vương đại gia nói, đi về phía làng. Khi tôi đến nhà Lâm sư phụ thì trời cũng đã sáng rồi. Lúc này tôi cảm thấy hai mắt tôi trùng xuống, rồi đột nhiên mất ý thức. Khi tôi thức dậy thì trước mắt tôi là một người đàn ông mặc áo đạo sĩ. Chắc là Lâm sư phụ rồi. Chưa đợi tôi nói, Lâm sư phụ liền nói, chàng trai trẻ, tôi quan sát thấy ấn đường của cậu hơi đen. Tối qua gặp phải thứ gì đó dơ bẩn rồi phải không? Nghe được Lâm sư phụ nói, tôi cảm thấy choáng váng. Sau đó đem tất cả chuyện tối qua nói rõ với Lâm sư phụ một lần nữa. Lâm sư phụ nghe xong cũng trầm giọng nói, chàng trai trẻ, các người đã đi qua Tử Nhân Câu à? Nghe vậy, tôi kinh ngạc, lên tiếng hỏi, Tử Nhân Câu là nơi nào? Lâm sư phụ giải thích, Tử Nhân Câu trước đây được gọi là Phong Gia Trấn. Bởi vì một lần dịch bệnh, cả làng đều chết hết. Sau đó mới bị người khác gọi là Tử Nhân Câu. Bên trong Tử Nhân Câu oán khí dày đặc, người lạ đến đó đều sẽ xảy ra chuyện. Cậu quay về được coi như mạng lớn đấy. Sau khi Lâm sư phụ nói xong, cả người tôi lập tức đứng dậy, nhanh chóng nói với Lâm sư phụ, Lâm sư phụ, thầy nhất định phải giúp ta cứu Tiểu Phương. Lâm sư phụ khẽ thở dài, nói, thân là người tu đạo, tự nhiên sẽ ra tay giúp đỡ. Tối nay chúng ta sẽ đến Tử Nhân Câu. Lâm sư phụ ngừng lại, rồi lấy ra một lá bùa, miệng niệm vài câu thần chú. Trong nháy mắt, lá bùa bốc cháy. Sau đó, Lâm sư phụ đưa cho tôi bát nước đã ngâm lá bùa, nói, uống nó đi, nước bùa này có thể bảo vệ cậu không bị thứ dơ bẩn nhập vào. Giờ cậu đi ngủ một giấc đi. Tôi đi chuẩn bị một ít đồ, tối tôi sẽ đến gọi cậu. Nói xong Lâm sư phụ liền đi ra ngoài. Tôi nằm trên giường, thầm nghĩ về Tiểu Phương. Nhất định đừng có chuyện gì, vô thức ngủ thiếp đi, chàng trai trẻ. Đến lúc xuất phát rồi. Khi tôi thức dậy, Lâm sư phụ đã đứng bên cạnh tôi rồi. Sau đó Lâm sư phụ dẫn tôi đến một cái hang ở Tử Nhân Câu. Lâm sư phụ mở miệng nói, chàng trai trẻ, bên trong hang động này đều là hang ổ của những linh hồn đó. Lát nữa theo đi xác tôi, tuyệt đối không được để lạc.
Tôi gật đầu, sau đó đi theo Lâm sư phụ, bò vào bên trong hang động. Một lát sau, đột nhiên tôi ngửi thấy một mùi khó thở. Cô nén hơi thở, nói với Lâm sư phụ, ông đang làm gì vậy? Lúc này, Lâm sư phụ cũng quay lại, rồi cười, nói, thật ngại quá. Gần đây ăn nhiều đậu quá rồi. Nếu cậu không nhịn được, cậu có thể ra phía trước. Ngay khi giọng nói của Lâm sư phụ vừa rơi xuống, tôi thấy một bàn tay có móng tay màu đỏ đang bò về hướng của Lâm sư phụ. Khoảnh khắc sắp bắt được Lâm sư phụ, thì Lâm sư phụ phát ra một câu khẩu quyết. Kim quang tốc hiện, phù hộ chân nhân, cấp như luật lệnh. Trong khoảnh khắc khẩu quyết này phát ra, một luồng ánh sáng vàng xuất hiện bao trùm lấy Lâm sư phụ, và móng tay chạm vào ánh sáng vàng đó, bốc lên khói đen. Sau đó tôi nghe thấy một tiếng hét. Nhìn thấy bóng đen chạy trốn, Lâm sư phụ cũng trầm giọng nói, đuổi theo. Chúng tôi tiếp tục đi sâu vào hang động. Một lát sau, chúng tôi đến một khu đất trống. Lúc này Lâm sư phụ mở miệng nói với tôi, ở đây yêu khí rất nặng, cầm lấy thanh kiếm gỗ này. Nói xong Lâm sư phụ lại vẽ vài nét trên người tôi. Đột nhiên một dòng chữ màu tím xuất hiện trên người tôi. Lâm sư phụ lại dặn dò tôi nói, chàng trai, hai thứ này vào thời khắc quan trọng sẽ phát huy tác dụng. Cậu dùng tiết kiệm một chút. Sau đó, Lâm sư phụ dạy tôi vài câu khẩu quyết. Chúng tôi bắt đầu quan sát hang ổ này. Nhìn thấy gần bức tường bên kia có 3 chiếc quan tài kỳ lạ, mà trong quan tài dường như phát ra tiếng động yếu ớt. Lúc này, tôi nhìn thấy bà lão được gọi là bà Thường đột nhiên xuất hiện bên cạnh quan tài. Sau đó, giọng nói nhàn nhã của bà lão phát ra. Chàng trai trẻ tìm đến cửa rồi sao? Còn đưa người theo giúp à? Tiểu Lẫm mà, nhiều năm như vậy, cái thói lo chuyện bao đồng của cậu vẫn không sửa được sao? Lúc này, Lâm sư phụ cũng mở miệng nói, Rắn Tinh, ta niệm tình ngươi tu hành cực khổ, đã nhiều lần tha cho ngươi. Bây giờ ngươi càng ngày càng ngang ngược, vậy thì không thể trách ta. Mau thả cô gái đó ra, thì ta sẽ siêu độ cho ngươi, để kiếp sau ngươi được làm người tốt. Giọng nói nghiêm túc của Lâm sư phụ rơi xuống. Tiếng cười lớn kỳ lạ của bà Thường phát ra. Ngươi xem đây là nơi nào? Ngươi còn mạng để sống thì nói tiếc. Còn cô bé kia, hương vị thật sự rất ngon, đáng tiếc là phải làm món ăn ngon cho người đó thôi. Chàng trai trẻ, không phải cô gái nhỏ của cậu đang ở ngay trước mắt cậu sao? Ha ha, nghe xong, cả người tôi run rẩy. Ý của bà Thường là Tiểu Phương đang ở trong 3 chiếc quan tài này. Hơn nữa Tiểu Phương sắp trở thành món ngon của một người nào đó. Nghĩ đến đây, toàn thân tôi bùng nổ năng lượng, liền xông về phía bà Thường. Lúc này, khẩu quyết của Lâm sư phụ phát ra. Thái thượng lão quân phân tam thanh, đại nhật Như Lai định tam hồn, thiên địa tam hợp tam bá hỏa, cho ta pháp nhãn quan âm dương. Nói xong, liền đánh thẳng vào giữa quan tài. Nắp quan tài lập tức bị đập vỡ. Lúc này Tiểu Phương đang lặng lặng nằm ở giữa cái quan tài màu đỏ kia. Tôi bước tới, nhưng bà lão bên cạnh lại không hề ngăn cản tôi. Ngược lại nở một nụ cười quỷ quái nói, chàng trai, coi như cậu may mắn, muộn chút nữa, em là cậu không còn gặp được cô gái nhỏ này nữa rồi. Tôi đánh thức Tiểu Phương. Lúc này, Lâm sư phụ lên tiếng. Các người đứng ra sau tôi. Hôm nay tôi sẽ thay trời hành đạo, thu phục con rắn tinh này. Khoảnh khắc lời nói rơi xuống, Lâm sư phụ tích tụ công lực trong tay. Sau đó niệm thượng linh tam thanh, hạ ứng tâm linh, thiên thanh địa linh, cho tôi linh hồn. Lúc này, tôi nhìn thấy khí thế của Lâm sư phụ đột nhiên trở nên mạnh mẽ hơn, mà lúc này bà Thường cũng cười một cách kỳ lạ. Sau đó, một tiếng nổ phát ra. Bà Thường trước mặt đột nhiên biến thành một con rắn 3 đầu, không ngừng khè lưỡi. Cảnh tượng này làm tôi sợ đến run rẩy. Đúng lúc này Lâm sư phụ trực tiếp ra tay, một chưởng đánh ra vài lá bùa chú, đều rơi vào con rắn.
Lúc này, bà Thường đã biến thành rắn chịu đủ cơn đau, không ngừng run rẩy. Ngay khi tôi nghĩ bà Thường sắp chết, đột nhiên, ba cái lưỡi rắn phun ra ba quả cầu lửa giống nhau, đập vào chúng tôi. Một luồng ánh sáng vàng xuất hiện chặn lại mấy quả cầu lửa này. Và giây tiếp theo, đột nhiên bà Thường lóe lên trước mặt chúng tôi, trực tiếp đánh bay chúng tôi ra ngoài. Lúc này Lâm sư phụ đứng dậy, đưa tay ra. Tôi cảm thấy thanh kiếm gỗ trên người tôi lập tức bay lên, đâm vào một cái lưỡi của bà Thường. Sau đó Lâm sư phụ lại đọc ra một câu khẩu quyết: Tử khí Đông Lai càn khôn dẫn, Bắc Quái Âm Dương Đào càn khôn, Thiên Viên Địa Phương Luật lệnh cửu chương. Ngô kim hạ bút, vạn quỷ phục tàng. Khoảnh khắc giọng nói của Lâm sư phụ rơi xuống, cuốn chặt lấy bà Thường. Cuối cùng, bà Thường hét lên một tiếng thảm thiết, hoàn toàn biến mất. Lúc này Lâm sư phụ cũng thở dài một hơi thật sâu. Trận chiến vừa rồi tiêu hao hết phần lớn sức lực của Lâm sư phụ. Lúc này tôi lên tiếng hỏi: Lâm sư phụ, ông không sao chứ? Lâm sư phụ dừng một chút rồi nói: Không có gì đáng ngại, đã cứu được người rồi. Vậy chúng ta mau về thôi. Nghe thấy vậy, tôi gật đầu nói: Cảm ơn Lâm sư phụ đã ra tay giúp đỡ. Sau đó tôi lại nhìn sang Tiểu Phương đang ở phía sau, hỏi: Tiểu Phương, cô thế nào rồi? Nhưng trong khoảnh khắc giọng nói của tôi rơi xuống, đột nhiên, vẻ mặt của Tiểu Phương trở nên quỷ dị. Lúc này Lâm sư phụ trầm giọng niệm khẩu quyết: Thái thượng lão quân phân tam thanh, đại nhật Như Lai định tam hồn, thiên địa tam hợp tam bá hỏa. Cho tôi pháp nhãn Quan Âm Dương. Tiếp theo là luồng ánh sáng vàng phát ra từ đôi mắt của Lâm sư phụ, chiếu thẳng lên người Tiểu Phương. Lúc này tôi mơ hồ nhìn thấy trong cơ thể của Tiểu Phương có một thứ, chính là cái bóng đen ở trong rừng, đã lướt qua chúng tôi vào đêm đó. Lúc này Lâm sư phụ cũng vội vàng nói: Không ổn, cô gái này bị ác ma mượn xác. Chàng trai, cậu mau tránh ra. Ngay trong khoảnh khắc Lâm vừa dứt lời, Tiểu Phương trực tiếp nắm lấy tôi, khuôn mặt kỳ lạ đó đến gần tôi. Tôi bị cảnh tượng đáng sợ trước mắt dọa đến run lẩy bẩy. Tôi đứng đờ người ra. Ngay sau đó, lá bùa mà Lâm sư phụ đã đặt vào đột nhiên trở nên to hơn, trực tiếp đánh bay Tiểu Phương đang đứng gần tôi. Mà lúc này Lâm sư phụ lại đọc một đoạn khẩu quyết: Vạn thần triều lễ, dịch xứ lôi đình, quỷ yêu tăng đảm, tinh quái vong hành. Ngay trong khoảnh khắc Lâm sư phụ đọc lên khẩu quyết, một tia sét màu tím đánh lên người Tiểu Phương. Sau đó, một tiếng gầm hét vang lên. Nhìn thấy một làn khói đen bay ra từ người Tiểu Phương. Và lúc này, Tiểu Phương cũng đã khôi phục bình thường. Lúc này, tôi cũng tỉnh táo lại, nhanh chóng đi đến bên cạnh Tiểu Phương. Chưa đợi tôi nói, Lâm sư phụ lại nói: Cô bé này cũng là người tu đạo. Vết thương nhỏ này chẳng có gì lo ngại, đến cô bé này cũng bị nhập xác, thì gần đây chắc chắn có thứ gì đó lợi hại hơn. Các cậu phải cẩn thận một chút. Nghe được lời của Lâm sư phụ, tôi cũng nghiêm túc gật đầu. Tôi quay đầu lại nhìn Tiểu Phương. Lúc này sắc mặt Tiểu Phương lại trở nên hồng hào, dường như đã hồi phục lại không ít. Tiểu Phương cũng lên tiếng cảm ơn đạo trưởng đã cứu. Lúc này Lâm sư phụ đột nhiên nở nụ cười kỳ lạ, lập tức trở lại bình thường. Tiếp theo Lâm sư phụ mở miệng nói: cùng là người tu đạo thì phải giúp đỡ lẫn nhau. Bây giờ cô đã hồi phục rồi, vậy thì chúng ta hãy rút lui trước đi. Ngay khi Lâm sư phụ vừa dứt lời, một tiếng nổ lại vang lên. Tôi thấy hai chiếc quan tài còn lại đột nhiên nổ tung. Bên trong có hai cương thi mặc trang phục cổ đại. Ngay khi chúng tôi đang hoảng hốt, hai cương thi kia đột nhiên đứng dậy, bắt lấy Lâm sư phụ, đi sâu vào hang động. Lúc này tôi nhìn về hướng sư phụ Lâm sư phụ biến mất, trong lòng bắt đầu dậy sóng. Ngay cả Lâm sư phụ cũng bị bắt đi rồi. Tiếp theo nên làm gì đây? Ngay lúc tôi đang bàng hoàng, giọng nói lạnh lùng của Tiểu Phương phát ra: Tiểu Phi, trên người Lâm sư phụ này có khí chất khó tả. Tôi nghĩ ông ấy cũng giống ông Lương và ông Lão Tạc Tượng.
rất thâm sâu. Nghe thấy vậy, tuy là tôi cũng không ngạc nhiên cho lắm, nhưng cũng tĩnh lặng suy nghĩ một lúc. Lúc này Tiểu Phương lại mở miệng nói, hôm đó tôi bị cái bóng đen kia bắt đi. Giữa đường có thể thu phục được nó rồi, nhưng tôi lại tương kế tự kế, muốn xem thử rốt cuộc đằng sau những chuyện này là ai đang giở trò. Anh đoán xem tôi phát hiện được gì? Nghe được lời này của Tiểu Phương, tôi lập tức nghi ngờ hỏi lại, cô đừng dài dòng nữa. Lẽ nào Lâm sư phụ này cũng đang nuôi ma sao? Lúc này Tiểu Phương lắc đầu nói, đi thôi. Đi theo thì anh sẽ biết thôi. Tôi không hỏi nhiều, nhặt thanh kiếm gỗ lên. Sau đó, cùng Tiểu Phương đi vào sâu trong hang động. Chúng tôi đến một nơi trống vắng. Lúc này trước mặt chúng tôi có rất nhiều cương thi, nằm ngang nằm dọc, nhưng lại không thấy dấu vết của Lâm sư phụ. Lúc này Tiểu Phương khẽ thở dài. Lâm đạo trưởng này thật không đơn giản. Chắc hẳn ông thấy cũng cố ý để cương thi bắt đi. Chắc ông ấy muốn. Tiểu Phương còn chưa nói xong, ngay lập tức tôi nghe thấy từ xa phát ra tiếng hét của Lâm sư phụ. Đạo hữu, Tiểu Phương, nhanh đến giúp tôi. Nghe vậy, chúng tôi liền chạy về hướng phát ra âm thanh. Lúc này chúng tôi nhìn thấy Lâm sư phụ đang ra tay đối phó với cương thi. Là thi vương, Tiểu Phương nói. Lúc này Lâm sư phụ lại mở miệng nói, nhanh ra tay đi. Nhân lúc hắn đang suy yếu, muộn chút nữa thì chúng ta đều sẽ ở lại đây cả đấy. Lúc này Tiểu Phương cũng niệm khẩu quyết, Thiện địa huyền tôn, vạn khí bổn căn, sửa chữa một kiếp quảng tu ước kiếp, chứng giám sức mạnh của tôi. Sau khi khẩu quyết của Tiểu Phương rơi xuống, giữa đôi tay của Tiểu Phương liên tục bắn ra những tia năng lượng. Ngay lập tức, thi vương kia bị hai người họ áp chế, tan thành cát bụi. Sau khi thi vương biến mất, thì xuất hiện một quả bóng nhỏ đang phát sáng. Lúc này Lâm sư phụ lập tức tiến lên, bắt lấy quả bóng nhỏ đó, cười lớn nói, cảm ơn các cậu, Tiểu đạo hữu. Nếu không có sự giúp đỡ của các cậu, có cho tôi thêm 10 năm cũng không lấy được nội đan của thi vương. Ha ha, có nó rồi thì cương thi ở xung quanh hàng trăm dặm sẽ phục tùng mệnh lệnh của tôi. Lúc này Tiểu Phương mở miệng nói, thân là người tu đạo, ông lại đi con đường tà đạo này. Cũng là ông cố ý dụ chúng tôi đến đây phải không? Lâm sư phụ cười rồi nói, không sai. 10 năm trước, ta đã từng chiến đấu một trận với thi vương. Cuối cùng cả hai đều bị tổn thương. Bây giờ, thi vương đang vào thời khắc quan trọng của sự đột phá, không thể phát huy hết công lực. Thậm chí, nếu chỉ dựa vào sức lực một mình tôi, cũng không thể nào đánh bại được hắn. Và sự xuất hiện của các cậu, đúng là trời cũng giúp tôi có được pháp lực thâm hậu. Một cơ thể trời sinh có thể triệu tập linh hồn. Lát nữa, sau khi ta ăn nội đan, hấp thụ sức mạnh của cô, sau đó chiếm lấy cơ thể của cậu nhóc kia, thì thiên hạ này còn ai có thể cản tôi? Ha ha ha. Sau khi Lâm sư phụ nói xong, mặc dù tôi và Tiểu Phương đã chuẩn bị sẵn tâm lý trước rồi, lúc này cũng hoang mang không nói thành lời. Tại sao những người ta gặp đều tàn nhẫn như nhau? Ngay khi Lâm sư phụ chuẩn bị nuốt viên nội đan, đột nhiên nội đan bay lên, sau đó trực tiếp bay vào miệng tôi. Ngay lập tức, tôi cảm thấy một luồng năng lượng bùng nổ trong cơ thể mình, đánh bay Lâm sư phụ ra ngoài. Không thể nào, tuyệt đối không thể. Tiếng hét tuyệt vọng của Lâm sư phụ vang lên. Sau đó, một luồng khói kỳ lạ bốc ra từ cơ thể. Một lát sau, tôi cảm thấy cả người mệt mỏi, ngồi trên mặt đất. Ngay lúc này, giọng nói yếu ớt của Lâm sư phụ phát ra, người bạn nhỏ, cảm ơn cậu đã giúp tôi giải thoát. Tôi run rẩy khẽ nói, Lâm sư phụ ông. Lâm sư phụ lại nói, trận chiến 10 năm trước, tôi đã bị ăn mòn cơ thể. Nếu hôm nay không phải thể chất cậu khác thường, thật sự để tôi ăn viên nội đan đó, thì hậu quả không thể tưởng tượng được. Chịu thôi, đây cũng là ý trời, là câu duyên của cậu. Sau này, có thể kiểm soát được nguồn năng lượng đó không, thì phải xem vận may của cậu rồi. Nói xong Lâm sư phụ liền biến mất. Tôi cũng đứng dậy